Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Với những nguyên liệu quen thuộc, chúng ta cùng nhau vào bếp làm ngay món ăn này để đổi vị cho cả nhà nha. Cách làm đơn giản, chúng ta sẽ có ngay món bánh tôm thơm ngon hấp dẫn, lớp vỏ giòn rụm bên ngoài, bên trong tôm ngọt thịt giòn ngon, hòa quyện với lớp phô mai hấp dẫn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần tôm này ha. Tôm này mình đã rửa sạch rồi. Các bạn lưu ý với những món tôm lăn bột chiên, mình nên chọn những con tôm lớn một chút để thành phẩm nhìn sẽ đẹp mắt hơn, ăn thịt tôm cũng giòn hơn nữa nha. Mình dùng tôm này đã bỏ đầu rồi, mình chỉ cần lột vỏ ra, lưu ý là nhớ giữ lại phần đuôi tôm cho đẹp nha các bạn. Sau đó là mình dùng một cây xiên nhọn để lấy chỉ lưng ra. Dùng mũi nhọn xiên vào giữa lưng tôm như vậy. Sau đó nhẹ nhàng kéo nó ra. Nếu bị đứt thì mình tiếp tục làm với đốt dưới nha các bạn. Mình lấy chỉ lưng và cả chỉ bụng luôn nếu có ha. Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô để ướp luôn nha. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Mình chuẩn bị thêm pha 10 g bột với 10 ml nước để làm bột kết dính nha. Bánh mì sandwich mình cán dẹt rồi cắt phần rìa bánh, cắt thành miếng hình chữ nhật như thế này. Cheese thì mình cắt lát mỏng. Ở đây mình có sẵn cheese cắt lát để ăn kèm với bánh mì. Các bạn dùng phô mai nào cũng được nha. Cắt đôi ra cho vừa với miếng bánh sandwich rồi đặt lên trên. Tiếp theo, tôm thì mình cắt dọc bụng để tôm được thẳng nè. Trải thẳng lên trên. Cuộn lại chặt tay. Cuối cùng lấy một chút bột ướt dán mép lại là được ha. Tiếp theo mình làm tương tự cho đến hết nha. Phô mai nếu thích kéo sợi các bạn dùng mozzarella. Nếu thích vị mặn hơn thì có thể dùng phô mai, cheddar, tất cả đều rất thơm và ngon. Nhớ là cuộn chặt tay và dán chắc mép bằng bột mì ha các bạn. Để qua bên này. Vậy là mình đã cuộn xong rồi. Bây giờ mình đem đi chiên nha. Cho dầu vào trong chảo và đợi cho dầu nóng. Thử đũa thấy dầu sủi tanh là được rồi nè. Cho bánh vào chiên. Lưu ý là mình chiên với lửa nhỏ dưới trung bình nha các bạn, để bánh được chín từ từ ha. Phần tôm ở bên trong sẽ chín kỹ hơn và cũng giòn đều phần bánh ở bên ngoài mà không bị cháy nè. Khi chiên nếu thấy phần bánh hơi bị chảy chia ra ngoài thì mình dùng bột dán phần mép ở đầu bánh lại luôn nè. Mình chiên lần lượt cho đến hết nha. Tôm cũng rất nhanh chín các bạn. Bánh vàng rồi thì mình vớt ra để cho ráo dầu.
Vậy là mình đã hoàn thành xong món tôm cuộn bánh mì sandwich. Cùng thưởng thức thôi nào các bạn ơi. Các bạn xem có hấp dẫn không nè? Mời các bạn cùng mình thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Mình chấm cùng sốt mayonnaise hoặc là tương ớt, nước tương đều ngon. Nhìn những cuộn bánh vàng ươm ngon mắt quá. Thành phẩm tôm giòn tan bên ngoài, phần tôm bên trong chín đều, ngọt thịt, giòn giòn. Phần phô mai béo ngậy, thơm phức và hấp dẫn lắm. Món ăn này vừa dễ làm và cũng dễ ăn ha. Người lớn hay trẻ nhỏ đều mê. Mình sử dụng cho bữa cơm gia đình, ăn sáng, ăn chơi hoặc các bữa tiệc đều được nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.